Chắc là mọi người cũng đang đặt ra câu hỏi là tại sao với chủ đề Green Impact ngày hôm nay lại được mở đầu bằng một màn trình diễn thời trang, và một nhà thiết kế thì sẽ chia sẻ điều gì và có góc nhìn như thế nào về các vấn đề môi trường. Thì hãy để mình chia sẻ câu chuyện và hành trình từ một người tay ngang làm thời trang và đứng ở tại sự kiện ngày hôm nay dưới tư cách là một nhà thiết kế như thế nào. Thời trang đến với mình giống như một cơ duyên khi mình được nhận một lời đề nghị khá là bất ngờ làm stylist và thiết kế trang phục cho một chương trình truyền hình và cả biểu diễn sân khấu. Tại thời điểm đó thì khác với những nhà thiết kế khác, mình không hề theo học chuyên ngành thời trang và cũng không có quá nhiều kiến thức chuyên sâu. Điều đó được mình đánh giá đó là một điểm yếu. Và để theo đuổi cái đam mê mà đã nuôi dưỡng bấy lâu nay về thời trang thì mình đã phải tìm hiểu và học hỏi rất là nhiều. Và trong cái quá trình đó thì bỗng dưng mình nhận ra cái điểm yếu đó có thể được coi là một điểm cộng. Bởi vì đối với một người tay ngang như thế thì sẽ có một góc nhìn khá là thực tế và khác biệt. Chính vì vậy mà mình lựa chọn thời trang bền vững thay vì đi theo một cái xu hướng nào đó. Vậy thì thời trang bền vững là như thế nào? Thì thời trang bền vững đối với mỗi một thương hiệu hay mỗi một nhà thiết kế thì sẽ có một công thức khác nhau, miễn là nó áp dụng và nó phù hợp với các tiêu chuẩn về giá trị, con người, niềm tin và đương nhiên là kinh tế của mỗi người vào thời điểm đó. Và đối với mình thì việc sử dụng các cái trang phục tái chế và thời trang bền vững là kéo dài vòng đời của các sản phẩm thời trang, tái tạo và duy trì những cái giá trị của nó. Và trong quá trình áp dụng công thức đó thì mình nhận ra rằng rất nhiều người chưa biết được quần áo nói riêng và trang phục nói chung có thể gây đến những ảnh hưởng nghiêm trọng như thế nào đối với thiên nhiên và môi trường. Và việc tái chế chỉ đang được áp dụng với những thứ mà được định hình là rác thải, mà không biết được rằng để sản xuất ra một chiếc quần jeans có thể tiêu tốn đến 7.500 lít nước, bằng lượng nước của một người uống trong 7 năm. Mọi người có thể tưởng tượng được điều đấy không ạ? Và cũng chưa dừng lại ở đó, nó còn tạo ra một lượng lớn khí CO2 gây nên hiệu ứng nhà kính. Và lượng phát thải từ các nhà máy sản xuất thời trang bằng hoặc gấp rất nhiều lần so với lượng phát thải từ tàu thủy hay là máy bay cộng lại. Và mình thường đặt ra câu hỏi tại sao mọi người chỉ quy định là phải là một chai nước hay là một túi ni lông thì mới được coi là một phần của rác thải và sử dụng lại những cái đồ như vậy, và tránh sử dụng túi ni lông thì mới được coi là tái chế. Và những cái câu chuyện đằng sau việc sản xuất thời trang hay là một sản phẩm thời trang nào đó chưa được mọi người quan tâm nhiều, bởi vì chúng ta đang sống ở một phần là thế hệ của thời trang nhanh. Hãy thử nghĩ đến những câu chuyện hàng ngày của chúng ta. Khi chúng ta mở tủ quần áo và nhìn vào một bộ trang phục, có thể chúng ta sẽ bất chợt có những suy nghĩ rằng ồ, bộ quần áo này mình đã mặc và chụp hình rồi, mình không hề muốn mặc lại nó nữa. Hoặc cuối tuần này mình đang có một sự kiện hết sức đặc biệt,
chắc hẳn là mình sẽ phải sắm cho mình một bộ cánh mới để nhìn đẹp hơn và xuất hiện với một trang phục và một hình ảnh mới hơn trong cái sự kiện đó để nó trở nên thật là đặc biệt. Mình cũng đã từng có những cái suy nghĩ như thế và chắc hẳn mọi người ở đây cũng đều giống như mình. Và chúng ta mua quá nhiều và bỏ đi cũng không hề đắn đo. Bởi vì thế mà mình luôn muốn mang đến cho mọi người một cái nhìn gần hơn về việc tái chế trang phục. Và thay vì để cho quần áo và những bộ trang phục đó có thể nằm ở trên một bãi rác thải nào đó ở trên thế giới và sẽ mất từ 20 cho đến 200 năm để phân hủy nó, thì mình cùng với lại các bạn trẻ đã đồng hành cùng với mình ngày hôm nay quyết định là biến hóa những trang phục đó. Các bạn có thể thấy ở màn trình diễn thời trang ban đầu, nó đã được gia tăng vòng đời và tái sử dụng và có một cái nhìn mới và một cuộc sống mới hoàn toàn thời trang hơn. Và mọi người chắc là sẽ không bao giờ nghĩ rằng trang phục mà mình đang mặc ngày hôm nay là được tái chế từ những cái trang phục cũ và hoàn toàn bỏ đi. Và cái trang phục đứng ở trên sân khấu ngày hôm nay không nên bị bỏ đi. Và trang phục mà mọi người mặc đến với sự kiện Greenpact này cũng thế. Chúng ta hãy tạo ra nhiều giá trị hơn cho quần áo thay vì coi nó chỉ là một món đồ vô giá trị. Và làm sao để tạo ra giá trị cho nó? Thì giá trị cũng có thể xuất hiện là một giá trị cộng đồng khi chúng ta quyên góp những bộ quần áo dành cho những người có những hoàn cảnh kém may mắn hơn. Hoặc giá trị cũng có thể là giá trị kết nối khi chúng ta cùng tham gia vào những sự kiện trao đổi cũ người mới ta mà mình nghĩ hiện tại thì các bạn trẻ cũng đang rất là quan tâm và biết đến nó rất là nhiều. Và nếu bạn là một người yêu thích sự sáng tạo hoặc bạn khéo tay và có hoa tay, hãy thỏa sức sáng tạo và biến những bộ trang phục từ những trang phục cũ trở thành những bộ trang phục có diện mạo hoàn toàn mới. Và hãy để mình chứng minh cho mọi người thấy việc sáng tạo, thay đổi có thể mang lại một cái giá trị mới như thế nào bằng việc quay trở lại hành trình cực kỳ ý nghĩa, tự hào và thú vị tháng 11 vừa qua. Mình và các bạn trẻ đã đồng hành cùng mình biến những bộ trang phục từng được coi là trang phục bỏ đi trở thành những cái trang phục biểu diễn trên sân khấu và hòa mình vào trong thế giới cổ tích của Shrek the Musical trong tháng 11 vừa rồi. Và mình nghĩ rằng các khán giả của vở nhạc kịch lần này sẽ đều đồng ý với mình. Những bộ trang phục tái chế này đã hoàn toàn tỏa sáng dưới sân khấu của nhà hát lớn. Và những trang phục này hơn ai hết có thể lột tả được tính cách và dẫn dắt được câu chuyện nhân vật trong vở nhạc kịch lần này. Và nhân đây thì mình cũng muốn dành lời cảm ơn bởi vì đây là một sự kiện rất đặc biệt đến với tất cả những bạn diễn viên và cũng như đội ngũ sáng tạo đã tin tưởng cùng mình đưa những trang phục tái chế đến gần hơn với khán giả và chứng minh rằng trang phục tái chế hoàn toàn có thể xuất hiện ở trên sân khấu và đồng hành cùng với nghệ thuật. Và coi trọng những gì mà chúng ta đang sở hữu cũng là một giải pháp môi trường. Và mọi người hãy thử nghĩ rằng nếu chúng ta mua một cái trang phục mới và trang phục đó mình đã từng có trước đấy rồi thì liệu khi trang phục đấy xuất hiện ở trong tủ đồ bạn sẽ mặc nó chứ? Và khi bạn quyết định bỏ trang phục đó đi thì mình mong rằng mọi người sẽ nhớ đến những chia sẻ, những câu chuyện của mình ngày hôm nay để có thể giữ nó lại và tái tạo giá trị cho nó. Và những cái trang phục mới trước khi quyết định mua nó thì mọi người hãy dành ra một vài phút để thử nghĩ xem rằng mình có đang thật sự cần mua nó và mình sẽ trân trọng nó và sử dụng nó trong vòng bao nhiêu lâu. Cũng như là đối với môi trường thì dưới cương vị và dưới vai trò là một người tiêu dùng thì mình mong rằng mọi người sẽ tiêu dùng bền vững hơn, sử dụng nhiều hơn và mua ít lại. Và hãy để cho thời trang xanh thay thế cho thời trang nhanh. Cảm ơn các bạn.